Xin chào mọi người, các bạn có tin là 2 tuần rồi bọn mình chưa gặp nhau không? Đây là cái video đầu tiên được quay bằng cái máy mới của mình. Mình không chắc là cái chất lượng video nó có đủ tốt hay không, và nếu mà không đủ tốt thì cũng đành phải vậy thôi, bởi vì mình đổi máy rồi và đây là tất cả những gì mà mình có ấy. Mình biết là mọi người đã nhìn thấy con trồn này rất là nhiều lần rồi, nhưng mà đây là con trồn. Mình không biết tại sao mà lên video nó lại bị chói chói chóe chóe như này, nhưng mà đây là con trồn đầu to của mình. Đầu nó kiểu siêu to ấy. Và cuối cùng thì mình chọn chủ đề là những cuốn sách đã khiến mình khóc. Nhưng mà cái video này mình sẽ cố gắng dùng một cái tông giọng rất là vui vẻ, thoải mái, bởi vì là chuyện nó cũng đã qua lâu rồi ấy. Bây giờ mình nghĩ lại mình cũng chẳng muốn khóc nữa, thế nên là mình không muốn cái không khí của video này bị ảm đạm hay gì, mà mình sẽ cố gắng cười nói vui vẻ nhất có thể với các bạn. Trước khi xem video này thì các bạn có thể đi nghe cái bài hát mà mình đã cố gắng nhồi nhét cho mọi người nghe, đấy chính là Anh Sẽ Ôm Em Đến Hết Mùa Hoa Rơi của Chủ tịch Kim. Đã có một bản MV chính thức, xem khá là đã mắt, xem khá là thích đi. Nghe xong rồi thì các bạn có thể quay trở lại xem video của mình, hoặc là lưu vào rồi lát nữa xem video xong thì nghe sau. Ok, vậy thì ngày hôm nay như mình đã nói, chủ đề sẽ là 5 cuốn sách mà đã khiến mình khóc. Có thể là một chi tiết quá là sốc này, hoặc là cả một cuốn truyện là một cuốn truyện cảm động này, hoặc là nó quá là hay đến mức mình phải khóc ấy. Thì nó là như thế. Nhưng mà trước khi bắt đầu thì mình muốn nói với các bạn là mình không phải là một đứa dễ khóc khi đọc sách. Thế thì đọc truyện mình lại có một cái tiêu chuẩn khắt khe hơn với bản thân ấy. Mình không biết tại sao nhưng mình rất là khó khóc. Thế cho nên là một số những cái cuốn sách mà các bạn nghĩ là bắt buộc phải có trong cái danh sách này của mình thì nó lại không ở đây ấy. Thì chúng ta sẽ bắt đầu với cái cuốn sách đấy trước, nó gọi là Honorable Mention, tức là cuốn sách này không phải là một trong những cuốn sách khiến cho mình khóc, nhưng mà nó cũng rất rất là hay, rất rất là cảm động, và mình nghĩ là nếu mà đọc ở trong một thời điểm khác thì có thể là mình đã khóc rồi, nhưng mà rất tiếc là cái lúc mà mình đọc thì mình lại không khóc. Và cái honorable mention này được dành cho cuốn sách có tên là All the Light We Cannot See, hay còn có tên tiếng Việt là Ánh Sáng Vô Hình. Mình thề là mình phải nói về cái cuốn sách này đến kiểu 101 lần ở trên kênh của mình rồi, nhưng mà nếu mà các bạn chưa biết đến cái cuốn sách này thì nó nói về Thế chiến thứ hai. Rất là nhiều người đã đọc và đã thích nó, thế cho nên là tại sao bạn vẫn chưa đọc nhỉ? Nó đã có bản tiếng Việt rồi, bởi vì mình nghe là rất nhiều người bảo là cái bản tiếng Anh của cuốn sách này thì hơi khó đọc. Từ ngữ nó hơi bị advanced, nó hơi bị cao cấp quá ấy. Mình thấy bình thường bởi vì mình quen rồi, nhưng mà nếu mà các bạn không đọc được bản tiếng Anh thì rất may cho các bạn là đã có bản tiếng Việt rồi. Thế cho nên mình rất là hy vọng các bạn sẽ đọc cái cuốn sách này, bởi vì mặc dù bản thân mình không khóc nhưng mình biết rất nhiều người đã khóc vì cuốn sách này, và thật sự nó là một cuốn sách vô cùng cảm động về Thế chiến thứ hai ấy. Ok, bây giờ là danh sách chính thức của 5 cuốn sách đã khiến cho mình khóc. Và thật sự là mình sẽ không sắp xếp theo đúng bất cứ một thứ tự nào cả. Và cuốn sách đầu tiên mà mình nghĩ là rất là ít người biết đến, chính vì thế nên mình mới phải nói đầu tiên để các bạn không bỏ qua khi mình nói nó. Đây là cuốn sách cuối cùng ở trong bộ sách có tên là The Infernal Devices. Thì cái này ở trong tiếng Việt đã được dịch bởi Chi Books, có tên là Quân đoàn hủy diệt. Và cái tập 3 này cũng có tiếng Việt rồi hay sao mình không nhớ đâu, nhưng mà đây là tập cuối cùng của cái bộ truyện đấy. Lý do mà mình thật sự rất là thích cái tập này, và thậm chí là mình đã khóc ấy, mà mình còn ngạc nhiên bởi vì mình khóc, bởi vì nó là hội tụ của tất cả những cái gì mà còn thiếu, còn chưa được giải đáp của tập 1 và tập 2. Nó đều được giải thích ở tập 3, nó đều bùng nổ, bùng phát ra ở tập 3. Và thật sự là ở trong cái bộ truyện này có một cái vô cùng là hay, đấy chính là các nhân vật và mối quan hệ giữa các nhân vật. Nhưng mà đây là một trong những cuốn sách mà có một cái chuyện tình hay nhất mà mình từng đọc. Thế cho nên là mình nghĩ là các bạn thật sự nên theo cái bộ này. Mặc dù quyển 1 và quyển 2 có thể rất là chán, nhưng mà mình thề là quyển 3 nó đáng đọc kinh khủng luôn. Tiếp theo là một cuốn sách mà mình đã từng review ở trên cái kênh này, nó có tên là Quái vật ghé thăm. Trong tiếng Anh là A Monster Calls. Nếu mà các bạn không biết A Monster Calls là cái gì thì mình nghĩ là các bạn chưa xem kênh của mình đủ lâu rồi. Và mình nói thật với các bạn là lần đầu tiên mình đọc mình không có cái cảm xúc gì cả. Mình không biết tại sao luôn, nhưng mà lần thứ hai mình đọc và mình thật sự suy nghĩ về nó thì mình đã khóc ở cái đoạn cuối. Và thật sự là mình không phải là khóc kiểu hu hu ấy, mình không phải khóc tuôn trào, mà là mình kiểu nấc nấc ấy. Tức là mình không thể nào mà thoát ra khỏi cái sự ám ảnh ấy. Cuốn sách thứ 3 mà đã làm cho mình khóc, và mình nghĩ là cái cuốn sách này cần được nói ra mặc dù nó chưa có tiếng Việt. Và cuốn sách này đã được không những chị Hà Khuất này, rồi là anh Nonsense Bookstop này, rồi là chị Hà Linh này, đa phần là tất cả mọi người trên cái BookTube Việt Nam này, mọi người đã đều biết đến cuốn sách này, đã mua hoặc là đã đọc hoặc là đang đọc gì đó. Thật sự là cái cuốn sách này là một cuốn sách vô cùng nổi tiếng, và mình chưa từng nghĩ là mình sẽ khóc về quyển này, bởi vì trong khi đọc mình không có nhiều cảm xúc đến thế. Mình cảm thấy nó rất là hay, nó rất là thấm, nó rất là ý nghĩa, nhưng mình không khóc được. Hình như mà có cái quả plot twist ở cuối cùng, đúng chính xác là những trang cuối cùng luôn, thì mình gục.
Hôm đấy là kiểu đang ngồi ở giữa phòng ấy, xong rồi mình đọc đến những cái dòng đấy xong mình gục luôn, mình kiểu mình khóc hu hu luôn ý. Mình đi rửa mặt xong mình quay lại mình khóc tiếp ý. Nếu như các bạn đã có những cái dự tính, đã có những cái suy đoán và cuối cùng cái suy đoán nó đúng ý, thì mình nghĩ là nó không sốc đến thế. Thật sự là cũng không thể không nhắc đến một cuốn sách có tên là The Nightingale hay là Sơn Ca Vẫn Hot. Cuốn sách này được xuất bản bởi nhà xuất bản phụ nữ ở Việt Nam và dạo gần đây thì mình mới thấy nó tự nhiên nổi lên. Và mình đã có duyên, có cơ may được đọc cái cuốn sách đấy. Và lý do tại sao mà mình lại khóc vì cuốn sách đấy chứ không phải là All the Light We Cannot See. Mặc dù là mình thích All the Light We Cannot See hơn hẳn. Và mình nghĩ là đấy là bởi vì The Nightingale nó ngắn hơn rất là nhiều. Và nó dồn tất cả mọi thứ vào một cái mốc ấy. Trong khi đấy thì mình cảm thấy là All the Light We Cannot See thì nó khá là dài. Và mình đọc thì mình cảm thấy là đoạn nào nó cũng hay ấy, chứ nó không có tất cả dồn vào một cái mốc nhất định ấy. Và thật ra là cái mốc của All the Light We Cannot See là cái đoạn mà gần cuối rồi thì mình cảm thấy bị vỡ tim nhiều hơn là buồn ấy. Tức là lúc đấy mình sốc đến mức mình không khóc được. Còn ở trong The Nightingale thì nó lại là một cái cảm xúc rất là bình thường thôi. Tức là nó buồn đủ để mình khóc và nó không quá sốc để mà mình đứng hình. Nhưng dù sao thì The Nightingale vẫn là một cuốn sách vô cùng hay. Và nó đang bị underrated, tức là không nhiều người quan tâm, không nhiều người đánh giá cao cho nó, đặc biệt là ở Việt Nam ấy. Thì mình thật sự nghĩ là các bạn nên đọc thử cái cuốn sách này. Nó rất là hay được so sánh với All the Light We Cannot See. Thế nên là các bạn đọc thử đi nhé. Và nếu mà ai đọc rồi thì cho mình biết ý kiến các bạn. Vậy thì cuốn sách cuối cùng ở trong danh sách này là gì? Có lẽ mình không cần phải nói, các bạn cũng biết thừa đúng không? Đó chính là cuốn sách Call Me By Your Name của Andrea Simon. Mình thề là ngay ở trong cái video mà mình review quyển này mình cũng đã khóc rồi ý. Xong các bạn biết gì không? Cái nhạc phim ấy nó ám mình kiểu 2 tháng trời ấy. Kiểu ngày nào mình cũng nghe cái bài đấy. Và cái đợt đầu tiên mình mới nghe thì ngày nào mình nghe mình cũng khóc. Bởi vì là khi mà mình nghe thì mình bật luôn cái đoạn ở trên YouTube ấy. Tức là ở trên YouTube nó có cái đoạn mà họ cắt nguyên từ phim ra mà có chứa cái đoạn nhạc đấy. Thế là mình xem lại cái đấy mình lại khóc. Như mình đã nói thì cái tiêu chuẩn của mình hơi cao một tí. Tức là mình đọc nhiều sách quá rồi ấy. Thì mình cũng đoán được nhiều chi tiết quá rồi ấy. Mình gặp nhiều kiểu mô típ quá rồi ấy. Thế là thành ra là mình cũng hơi bị nhờn ấy. Thế là mình không thể khóc được nhiều. Nhưng mà thật sự là những cái gì mà thật sự khiến mình phải khóc như thế này ấy, là những cuốn sách mà mình nghĩ là thật sự có tầm ảnh hưởng rất là lớn. Và mình cũng nghĩ là chúng nó thật sự hay ở một cái level, một cái mức độ cao hơn hẳn những cái cuốn sách hay khác ấy. Cảm ơn mọi người vì đã xem cái video này. Không biết là chất lượng của quay phim có ổn hay không bởi vì cái camera mới mà. Nên cảm ơn mọi người vì đã đồng hành cùng mình và đã chờ đợi mình trong vòng 2 tuần. Hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau. See ya!